Chào các em, hôm nay chúng ta lại quay trở lại học chữ qua bài thơ. Hôm nay chúng ta sẽ học chữ giờ qua bài thơ Rung răng rung rẻ. Chữ giờ trong tiếng Việt phát âm là giờ. Các em xem và đọc theo nhé, nhìn chữ và nhận ra chữ giờ nằm ở đâu nhé. Chúng ta bắt đầu nào. Rung răng rung rẻ. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì xụt, ngồi thụt xuống đây. Đọc lại nào các em. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì xụt, ngồi thụt xuống đây. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì xụt, ngồi thụt xuống đây. Ngoài ra chữ giờ còn xuất hiện nhiều trong cuộc sống hàng ngày, các em có biết không? Ví dụ như dê, con dê, dâu, quả dâu tây, dưa, quả dưa hấu, dứa, quả dứa, du lịch, dễ thương. Còn rất nhiều từ khác các em sẽ làm quen và biết nhiều trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta trở lại với bài thơ nhé. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì xụt, ngồi thụt xuống đây. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì xụt, ngồi thụt xuống đây. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì xụt, ngồi thụt xuống đây. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì sụt, ngồi thụt xuống đây. Rung răng rung rẻ. Dắt trẻ đi chơi, đến ngõ nhà trời. Lạy cậu lạy mợ, cho chó về quê, cho dê đi học, cho cóc ở nhà, cho gà bới bếp, xì xà xì sụt, ngồi thụt xuống đây. Các em nhớ hết chưa nào? Hãy xem nhiều cho nhớ nhé. Bài học hôm nay kết thúc ở đây rồi. Cảm ơn các em đã xem. Chúc các em luôn mạnh khỏe, chăm ngoan và học giỏi nhé. Nhớ like và đăng ký kênh để học nhiều bài học thú vị nhé các em.